Bạn đã bao giờ nhìn vào một bức ảnh và cảm thấy trái tim mình như ngừng đập chưa? Một khoảnh khắc quá đỗi tinh khôi, quá đỗi đẹp đẽ, đến mức khiến bạn phải đặt câu hỏi về mọi điều bạn từng nghĩ mình biết về thế giới này. Đối với tôi, bức ảnh đó là về Nam Cực, nơi đây không chỉ là một lục địa trang xóa vô tận. Không, nó là một vương quốc của những giấc mơ, một thế giới nơi thiên nhiên vẽ nên những bức tranh với bang màu mà chúng ta khó lòng hiểu hết. Và màu sắc ngoạn mục nhất trong kiệt tác này chính là màu xanh. Một màu xanh sâu thẳm, rực rỡ, xuyên thấu tâm hồn. Đây chính là băng xanh của Nam Cực, một vẻ đẹp vừa cổ kính vừa sống động, một lối thì thầm từ tầng sâu trái tim hành tinh chúng ta. Đó là một cảnh tượng không chỉ đi vào mắt bạn, nó đi vào tâm hồn bạn và ở lại đó mãi mãi. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng ở rìa thế giới, bao quanh bởi một sự im lặng sâu sắc, đến mức bạn có thể nghe thấy tiếng tim mình đập. Trước mắt bạn, một bức tường băng khổng lồ vươn lên từ đại dương lạnh giá. Nhưng đây không phải là tuyết trắng, mềm mịn mà bạn thấy trong phim. Lớp băng này phát sáng từ bên trong, tỏa ra một ánh sáng xanh lam, dường như siêu nhiên, gần như thần thánh. Vậy tại sao lớp băng này lại có màu xanh tuyệt đẹp như vậy? Tại sao nó lại phát sáng với ánh sáng siêu phàm đến thế? Câu trả lời không phải là phép thuật nhưng nó cũng hấp dẫn không kém. Đó là một câu chuyện được kể bởi khoa học, áp lực thời gian và vật lý ánh sáng. Bạn thấy đấy, lớp băng thông thường mà chúng ta biết loại trong tủ đông hoặc trên một vũng nước đóng băng có màu trắng bởi vì nó chứa đầy những bong bóng khí nhỏ li ti. Những bong bóng này tán xa ánh sáng theo mọi hướng, phản chiếu tất cả các màu của quang phố trở lại mặt chúng ta. Và khi tất cả các màu được trộn lẫn với nhau, chúng ta thấy gì? Chúng ta thấy màu trắng. Nhưng băng ở Nam Cực thì khác. Nó cổ xưa. Nó được hình thành qua hàng ngàn, thậm chí hàng trăm ngàn năm. Khi các lớp tuyết mới rơi xuống năm này qua năm khác, trọng lượng khổng lồ đè nén các lớp bên dưới. Áp lực đáng kinh ngạc này ép hết tất cả các bong bóng khí nhỏ li ti, từng cái một. Băng trở nên cực kỳ đặc, tinh khiết và gần như trong suốt hoàn hảo. Các tinh thể băng phát triển lớn hơn. Khi ánh sáng mặt trời đi vào lớp băng đặc, không có bong bóng này, nó không chỉ tán xa ngẫu nhiên. Thay vào đó, lớp băng hoạt động như một bộ lọc khổng lồ. Khi bạn ngắm nhìn những cảnh quan băng xanh Nam Cực rộng lớn, được điêu khắc tinh xảo, tâm trí bạn không thể không lạc lối. Đó là một khung cảnh quá xa lạ, quá đẹp, bạn cảm thấy như mình đã được đưa đến một hành tinh khác. Những hình ảnh được gửi về từ các tàu thăm dò không gian, những bức ảnh về các mặt trăng xa xôi, những thế giới băng giá quay quanh các hành tinh khí khổng lồ, những vết nứt sắc nét, hình học trong các bức tường băng trông giống như những hẻm núi của sao Hoa, được tạo ra bởi những lực mà chúng ta chỉ có thể tưởng tượng. Những đồng bằng băng phẳng lặng, bị gió thổi quét, có thể là những đồng bằng nitơ đóng băng của sao Diêm Vương, lung linh dưới một mặt trời xa xôi, nhỏ bé. Bạn thực sự cảm thấy như mình là một phi hành gia đang khám phá một biên giới mới. Hãy tưởng tượng những mặt trăng của sao Mộc và sao Thổ, Europa, Enceladus. Các nhà khoa học tin rằng bên dưới lớp vỏ băng của chúng là những đại dương rộng lớn, an dấu. Khi bạn nhìn thấy một khe nứt trong một sông băng Nam Cực nứt ra, để lộ một màu xanh sâu thẳm, phát sáng từ bên trong, bạn không thể không cảm thấy mình đang được nhìn thoáng qua những gì các đại dương ngoài hành tinh đó có thể trông như thế nào. Những ngọn tháp băng cao vút, được điêu khắc bởi những cơn gió katabatic không ngừng nghỉ. Đó là một cảnh quan khơi dậy trí tưởng tượng của bạn, khiến bạn tin rằng những kỳ quan của vũ trụ không chỉ nằm ngoài kia giữa các vì sao, mà còn ngay tại đây, trên hành tinh đáng kinh ngạc của chính chúng ta. Câu chuyện về băng xanh là một câu chuyện về thời gian. Đó là một câu chuyện được viết trên một quy mô mà tâm trí con người chúng ta gần như không thể nắm bắt được. Mỗi lớp băng này là một trang trong cuốn sách lịch sử của hành tinh chúng ta. Tất cả bắt đầu từ một bông tuyết nhỏ, tinh tế. Hàng tỷ tỷ bông tuyết rơi xuống, năm này qua năm khác, thế kỷ này qua thế kỷ khác. Ban đầu, nó chỉ là một lớp tuyết mềm mại. Nhưng khi trọng lượng của tuyết mới tích tụ, các lớp bên dưới bị nén chậm rãi, không ngừng. Tuyết mềm, xốp biến thành một dạng hạt, đặc hơn gọi là phơn, điểm giữa tuyết và băng sông băng. Quá trình này cực kỳ chậm, có thể mất hàng thập kỷ, thậm chí hàng thế kỷ để tuyết trở thành phơn. Và hành trình từ phơn đến băng sông băng thực sự mất nhiều thời gian hơn nữa. Sâu bên trong lớp băng Nam Cực, nơi dày hàng rậm ở một số nơi, áp lực rất lớn. Chính lực nghiến nát này, qua hàng ngàn năm, đã ép hết những túi khí còn lại cuối cùng, và hợp nhất các tinh thể băng thành một khối rắn, trong suốt. Lớp băng bạn thấy phát sáng với màu xanh sâu thẳm đó, có thể đã bắt đầu cuộc đời của nó như một bông tuyết rơi xuống trong thời La Mã, hoặc thậm chí sớm hơn, trong kỳ băng hà cuối cùng.
Đó là một liên kết trực tiếp, vật lý với một quá khứ mà chúng ta chỉ có thể đọc được. Khi bạn chạm vào một mảnh băng xanh, bạn đang chạm vào lịch sử cổ đại. Trong một cảnh quan có vẻ khắc nghiệt và không thể sống được, bạn có thể mong đợi tìm thấy một thế giới không có sự sống. Nhưng thiên nhiên kiên cường, bền bỉ và đầy bất ngờ. Thế giới băng xanh không hề trống rỗng, nó là bối cảnh cho một hệ sinh thái sống động và độc đáo, nơi sinh sống của những sinh vật thích nghi hoàn hảo với một trong những môi trường khắc nghiệt nhất trên trái đất. Những cư dân biểu tượng nhất, tất nhiên, là chim cánh cụt. Ngắm nhìn một đàn chim cánh cụt Adélie hoặc chim cánh cụt hoàng đế lạch bạch đi qua một vùng băng rộng lớn, hình dáng đen trắng của chúng tương phản rõ rệt với màu xanh rực rỡ, là một cảnh tượng của niềm vui và sự kỳ diệu thuần khiết. Chúng là những đại sứ quyến rũ, mặc tuxedo của vương quốc băng giá này. Những loài chim đáng kinh ngạc này làm tổ trên băng biển và những bộ đá. Những tảng băng trôi và sông băng xanh là sân chơi và bể săn mới của chúng. Bạn có thể thấy chúng tụ tập thành từng nhóm lớn, tiếng kêu của chúng vang vọng trong sự im lặng, trước khi chúng lặn xuống làn nước đóng băng để tìm kiếm nhuyễn thế và cá. Chúng trượt trên bụng trên băng, nhìn chúng di chuyển trong thế giới của những tinh thể xanh khổng lồ này là một lời nhắc nhở mạnh mẽ về khả năng phát triển của sự sống ở những nơi khó có thể xảy ra nhất. Có những khoảnh khắc trong đời mà ngôn từ không bao giờ có thể diễn tả hết được. Những khoảnh khắc vượt lên trên ngôn ngữ và đi thẳng vào tâm hồn bạn. Đứng trước lớp băng xanh của Nam Cực là một trong những khoảnh khắc đó, tràn ngập các giác quan của bạn và khiến bạn thay đổi sâu sắc. Sự hùng vĩ của nó khiến bạn choáng ngợp. Bạn cảm thấy mình bé nhỏ vô cùng, một chấm nhỏ ấm áp và sự sống giữa một thế giới rộng lớn, lạnh lẽo và cổ xưa. Những vách băng cao vút vết màu xanh ngọc bích, vết màu xanh lam, giống như những bức tường của một nhà thờ thần thánh. Bạn cảm thấy tôn kính và kinh ngạc sâu sắc. Cảm giác đó không chỉ là thị giác, nó là thể chất. Bạn cảm nhận cái lạnh tỏa ra từ lớp băng, một cái lạnh trong lành, tinh khiết khác bất kỳ cái lạnh nào bạn từng trải nghiệm. Niềm vui, sự kinh ngạc, một nỗi buồn kỳ lạ, sâu lắng. Sau khi trải nghiệm vẻ đẹp siêu phàm, kỳ ảo của băng xanh Nam Cực, một cảm giác trỗi dậy trên tất cả. Một ý thức trách nhiệm sâu sắc, đây không chỉ là một cảnh quan đẹp khác, nó là một kho báu của hành tinh chúng ta, một phần tinh tế và không thể thay thế của di sản chứng toàn cầu của chúng ta. Nó là một bảo tàng sống về lịch sử hành tinh chúng ta và là một thành phần quan trọng của hệ thống khí hậu của nó. Tương lai của thiên đường băng giá này gắn liền với chính chúng ta. Đứng trước sự hùng vĩ của nó là để hiểu rằng chúng ta có một nghĩa vụ thiêng liêng, một lời hứa mà chúng ta phải thực hiện để bảo vệ nó cho tất cả các thế hệ sẽ đến sau chúng ta. Mối đe dọa là có thật và khẩn cấp. Hành tinh của chúng ta đang nóng lên, khiến những sông băng cổ đại này tan chảy với tốc độ đáng báo động. Lớp băng xanh tuyệt đẹp, phải mất hàng ngàn năm để hình thành, có thể biến mất chỉ trong vài thập kỷ. Mỗi khi một tảng băng trôi khổng lồ vỡ ra, đó là một triệu chứng của một hành tinh đang gặp nạn. Sự mất mát của lớp băng này không chỉ có nghĩa là mất đi một cảnh quan đẹp, nó góp phần làm tăng mức nước biển trên toàn cầu, và nó phá hủy môi trường sống độc đáo hỗ trợ chim cánh cụt, cá voi, hải cẩu, mà cuộc sống của chúng phụ thuộc vào nó. Hãy để hình ảnh của lớp băng xanh phát sáng, đó là một lời kêu gọi hành động. Hãy để vẻ đẹp sâu sắc của nó truyền cảm hứng cho chúng ta hành động với hy vọng và quyết tâm.